1,000. 3,000. Bangin. 3,000. Yung mga ano pa lang nila, mga Nhầm. breeding area Cái nila. chỗ này con 3,000 ano daw, chicks. Chicks talaga. Chicks ba ang tawag sa mga maliit na chicken? Ô, một con bị ốm rồi. Con này là bọn nó yếu hơn một tí cách cho đây. à Người riêng phải mổ. Còn bọn kia nó phải So, how to make, I mean, hatching, hát chích gì đây. egg, right? Egg, then baby. Where's egg? À là em em mua. mua. Không phải, gà này là gà đi nhập từ trang trại, từ nơi nó sản xuất đi. Chứ không phải là gà của nhà mình ấp ra từ từ Buy rồi. chicken from another farm. They buy a chicken from another farm, then breed here. Yes. Kasi nga inahanap ko yung itlog na napipisa pa. Ang dami nga sa loob. Kasi dito yung mga baby. Mga baby na, oh my God! Sus Maria Josep. 3,000. This is so many! Parang hindi man mahirap i-maintain. Then when they grow, transfer. Hindi siya mahirap i-maintain. Ba't sa Pilipinas, arte-arte, ang dami-dami pang mga kung ano-anong para lang patayo ng manukan. Tingnan mo naman to, napakaluma ng ano nila. Dami-dami manok, buhay naman lahat. Sa Pilipinas, parang hirap i-maintain pag ganito. Sila lang. Nó có khay mà, cái khay mà. Chắc bên Một lần người ta chở được hai nghìn chứ. Yeah. not Swim here, right? yes. Nhưng ở đây cũng có cá sao chị nhỉ? Đây cả. Have fish, so many fish. Also. So how you get the fish? Every what? Every 6 months? Every 1 year? Lấy cá, thu hoạch cá mấy năm? Mấy tháng? Năm. Bao nhiêu? 1 year. You Hôm harvest. nào làm cái cần câu xong câu để xếp về để câu cá. Why separate this one? Sick? It's weaker. Ang mga mga pilay. Mga pilay na manok nandito. Ayan. Mga disable. Hinihiwalay. May mga yeah. May mga kapansanan dito. So mga bakla, ihihiwalay dito kayo. Yan. So ganoon talaga pag bakla ka, ihiwalay ka. Dahil kapansanan ka. Yan. Ang ganda. Hindi mahirap i-maintain. Brianna, say hi.